Hello, xin chào tất cả các bạn. Đây thầy lên chim đây nghe chưa? Thầy quay nè. Nói đồng vàng vô. Em sẽ like stream cho thầy. Đó. Đó, thầy quay stream, thầy quay một cô giáo này. Live stream này là gì? Live stream rồi. Rồi bây giờ mình vô làm bài tập nha. Cái bài đây là cái bài đề số 5 nè. Cái bài này thì chưa học nhưng mà thôi thầy giải luôn. Thầy giải luôn nha cái bài 5A nè. K-I-H-G. Đối với câu A này á, là mình chuẩn bị mình học cái bài này nghe không? Cái tứ giác mà có hai góc đối bằng nhau nè thì nó là hình bình hành. Ta có này G bằng Y nè, bằng 129 độ. GHIK là hình bình hành. Bây giờ qua câu B nè, câu B mới hay nè. Câu B là rất là hay. MNBQ. Bây giờ chuẩn bị mấy anh chuẩn bị mấy câu trả lời nha, mấy câu hỏi này. 75 độ đến 105 75. Bây giờ không có anh nào đến đây gì đây, tập trung đến đây đâu phải là bữa tiết vẽ đâu các em. Tập trung này nghe nè. Hả? Không khỏi mang được gì. Thôi thì tao không có cho em một đôi dép cho em cái nồi. Đó thì kiện. Bây giờ mình có Q cộng B là bao nhiêu độ tụi con? Q cộng B nên bao nhiêu độ? Rồi ta có Q này cộng B nè. Không có đứa nào sáng chế chỗ này hết trơn. Đúng không? 75 cộng 105 là 880 độ đó, và hai cái góc cái này là theo tính chất hồi lớp 7 nè. Hai cái góc ở trong này mà cùng phía này mà nó cộng lại 180 độ thì suy ra hai cái đường này song song. Sẽ làm cho xe MQ song song với NB. Được chưa? MQ song song NB thì suy ra được là MQPN là hình thang đó nè. Rồi khi mà nó song song thì nó xuất hiện ở chỗ này là góc xoay lại trong nè, nên chỗ này nó sẽ 75 độ. N bằng M đây này bằng 75 độ. 1 mà 1 đi. Đó. M bằng B bằng 75 độ. Được không, được không? Làm gọn thôi chứ tụi con làm dài dữ vậy. Còn con nữa thì mình làm cách nào? Đứa nào có cách làm hai khác không? Nghi có cách nào khác không? Vi có cách nào khác không nói nghe? Yên lặng lên với Tân Tú, Tú Anh. Yên lặng lên.
AB đâu? Không biết cái này có cách nào khác không? Châu có cách nào khác không? Hùng Ri có cách nào khác không? Châu có cách nào khác không? Yên lặng coi không? Yên lặng coi. Góc ngoài đâu? Có góc ngoài cho má. Bây giờ cách khác này để nói nè. Cái góc này chưa biết không? Thì cái góc chỗ đây biết được không? Rồi bù với góc đây cho nên cái góc đây sẽ là 105 độ. Làm nhanh đi à. Rồi góc này sẽ là 105 độ nè. Thì cái góc chỗ đây mình sẽ lấy 360 độ, mình trừ ra ba góc này nó ra được 75 độ. Rồi mình thấy vô đây thấy góc này bằng góc này so lên trong thì đã hai đường này song song. Hai đường song song thì cái này lên sang. Rồi cái góc đây bằng góc đây nữa cho nên nó hình thanh căn. Cách thứ hai được không? Cách thứ nhất cũng được mà cách thứ hai cũng được. Cách thứ hai làm góc này trước rồi mình chuyển tính ra góc đây. Cách nào cũng như cũng được hết rồi. Cái hình thứ ba thì mình thấy sao? Ba chứng minh sao? Ừ? AC bằng BD cho đâu? À cho đó hả? thì DC song song cái AB là đi con mới gì đâu. Không, chưa đúng lắm. Vậy con Châu có ý nào khác không? Châu ý nào khác không? Ừ. Cái câu C đó cũng là hình thang căn đấy chưa? Tại vì ta có nè, D cộng A là bằng 180 độ. Nên suy ra thằng D thằng B quyền nào? Suy đó gì? Thằng B thằng C B quyền nào? Sao? Suy đó gì nữa đây rõ rồi. Thì hát nhảy giống nhau thôi. Con bị chuyện cho lẻ thôi. Mà nhưng mà con nói gì thầy không nghe tới là suy đó gì? Suy ra thằng C thằng B là nó y chang nhau. Nó cũng đều 120 thằng dưới thằng B 60. Ở đâu? Rồi. Chưa rõ vấn đề. Đứa nào nói rõ vấn đề ngay đây. Rồi xong thêm luôn. Đúng rồi cô mình làm được ba chữ này ơi. ABC xong rồi Bây giờ cái này sao không có đứa nào lý luận được rồi sao? Bây giờ câu B câu C nè. Mới học thì mình làm dài nhưng mà mình học thôi rồi mình làm ngắn ngắn thôi được không? Làm dài quá nó rối ren rồi. Bây giờ tụi con nhìn đây nè, nhìn đây. Họ cho cái 120 độ, cái 60 độ này chi đi. Mình phải đặt ra vấn đề là cho 120 với 60 để làm gì chứ? 120 thôi. Thì là góc ngoài thì bằng góc trong. Rồi đâu? Vì hai ông này cộng lại 180 này, hai cái thằng mà kẹp nhau 180 thì hai ra hai cái đường này song song. Ta có nè, D cộng A nè bằng 158 nè. Lợi hại không? Thấy cộng lại 180 lợi hại không? Rồi suy ra nè, AB song song với DC. Đó. Cũng được, AB DC CD vậy được. Suy ra ABCD là hình thang nữa. Có hiểu không mấy anh kia? Rồi cộng với gì nữa, họ cho gì nữa, mà gì nữa? Mà AC bằng với CD. 3B. Thì ABCD là hình thang căn. Hiểu không Vi? Chỉ có mấy dòng đó thôi, chưa tới 3 dòng là xong một câu. Mà thấy con Châu làm rất là dài. Nó làm gì quá trời quá đất thầy thấy muối lùng mùng. Nhưng mà cũng hay đó, nó làm này là cũng hay đó. Có phân tích được cái là cũng hay đó, cũng dữ đó. Rồi. Còn qua đề thứ 6 nè.
Thầy biết có con làm giống thầy mà đứa nào có làm giống không? Con Vi rồi tao thấy không làm giống thầy chút nào nữa nè. Bây giờ mình làm bước đầu tiên mình làm cái gì Vi? Tại đây nè. Ừ. Anh Tuấn Anh lo nói chuyện dốt nha. Lúc đầu làm gì đây? Rồi. Rồi, cái đó là có rồi. Rồi. Rồi suy ra góc DAB bằng góc CDA. Lý do? Tại vì nó là tính chất của hình tăng công. Đâu phải đâu. Góc DAB là góc này mà sao mà nâng cao nữa? Góc DAB bằng góc CDA. Sao nó bằng? Thấy chưa? Nó bằng đâu? Góc lớn này nó bằng nè. Nhỏ đâu bằng đâu. Thấy lộ ra, lộ sai chưa? Anh Nghi nói nghe nè. Giờ nói một ý thôi mà thầy nghe cái thầy biết đúng liền. Bây giờ cái bước đầu tiên mình làm gì? Nói như đứa không biết không? Thầy nghe loáng thoáng có đứa nào nói đúng rồi đó. Ta phải xét hai tam giác. Xét tam giác nè. Bữa hôm thầy nói xét tam giác lớn ở trên này nhưng mà giờ xét tam giác dưới được là DAB. Tập trung vô đây ngay, khai bài này khó này là C DAB và CBA. Có gì đây anh Tuấn Anh? Tam giác DADB với lại CAB này có gì? Lấy cái góc với gì mới kìa. Người ta làm mấy. Không, cái góc này chưa bằng nhau nha. Có cạnh AD là bằng BC vì hình tăng cân. AD nè bằng BC nè. Rồi gì nữa nói nghe. Hình tăng cân này ta có gì nữa? Ta có DB bằng CA. Rồi lượng nói tiếp rồi tính chất nữa là gì nữa? Không, tính chất H hay tính chất bằng nhau còn gì nữa? Lượng nó không được tới ri nói nghe. Hai cạnh đây bằng nhau rồi còn gì nữa? Còn một cạnh nữa, cạnh gì? Cạnh chung hả? Cạnh gì chung? Cạnh đây nè. cạnh A. Cạnh AB chung. Cái gì cạnh A? Cạnh AB chung. Thấy không tụi con, thấy chưa? Tính chất hình cân hai cạnh này bằng nhau là hai cạnh bên bằng nhau nè, cạnh đáy chung nè. Chung ba cái này mình suy ra tam giác DAB bằng tam giác CAB. CBA DAB bằng CBA mình suy ra được cái gì? Mình suy ra góc A1 này nè bằng B1. Đúng rồi, suy ra A1 bằng B1 hai góc tương ứng. Hai góc tương ứng. Rồi. Từ đây mình suy ra cái gì nữa anh Nghi nữa nghe coi. Suy ra gì nữa không? Suy ra hai tam giác nó bằng nhau. Bằng nhau rồi, suy ra cạnh bằng nhau rồi. Mình suy ra cái gì nữa? Cạnh có cạnh rồi con qua lâu rồi mà. Cạnh có cạnh ta trên đi rồi mà gì nữa? Cạnh chứ cạnh có cạnh gì? Cạnh đó. Người ta xuống tới đây rồi mà cạnh gì nữa? Suy ra cái gì? Rồi thôi suy ra A1 bằng B1 rồi khỏi cần suy ra tam giác EAB cân chi nữa cho mất công. Rồi bây giờ mình có gì nè? Người ta biểu chứng bên E1 bằng E2 đúng không? E1 là chỗ nào? E1 là chỗ này. Tập trung này E1 là đây đúng không? Bây giờ ta có E1 bằng góc nào mấy đứa? Vi nói lên. E1 bằng E2 bằng E2. Chưa được bằng được. Suy ra cái G1 cái E1 bằng góc nào? E1 bằng C1. Có cái 1 nào C1?
Còn F1. Ừ. F1 là F1 đâu? Không thấy đâu. Ngày không em ngày là chỉ với là mèo. Ba góc này thôi. E1 bằng góc nào? em một còn cái A1. Đúng rồi, E1 bằng A1 còn hai góc đồng vị. Y chang bữa hôm thầy nói luôn á. Tại bữa hôm thầy chứng minh trên này, giờ thầy chứng minh dưới này. Thấy chưa? Rồi, mình tiếp tục, mình có E2 bằng gì? E2. Vi nói ra E2 bằng gì? Trong 4 góc này thôi đó. Bằng gì? Sao bằng E1? Tại vì nó cùng hướng. Hướng gì đâu, không hướng được. Vậy là bằng A1 rồi đó. Không rồi. A1 này chúng cho E1 rồi. A1 rồi. E2 là bằng B1 phải so ra trong. Hiểu chưa? Hiểu chưa? Tới đây hiểu chưa con? Nghi hiểu nghi. Góc này nè, xong so ra trong cái này về hai đường song song này là so ra trong này. Châu hiểu không? Đấy. Không hiểu hả? Nó đi lạc xe rồi. Sao tụi con lùng bùng lỗ tai đây im lặng đây nha. Không có tăng cực thôi. Bữa hôm thầy hướng dẫn căn bản với trang này mà. E2 là bằng B1 này, bữa hôm thầy chứng minh trên này, giờ chứng minh dưới này. Phải E2 bằng B1 sao ra trong không? Gì nữa? Góc song song ra trong nè. Cái gì nữa? Tới đây hiểu chưa? Đấy, tụi con tới đây hiểu chưa để thầy ra qua tiếp. Châu hiểu chưa không? Vi hiểu không? Rồi tới đây mình nói gì đó nghe nè. Suy ra gì đó cứ nói đại đi thế này. Em một bằng E2. Lý do? Tại vì tụi nó bằng nhau. Vi chỗ này nè. Vi có một bằng B1 đây nè. Một bằng B1 cho nên suy ra ông E2 nhưng một bằng E2 này thấy không? Hiểu không? Giống như con này mà con này bằng cái con này. Giống như đây nói nè, giống như con này bằng con này rồi con này bằng thằng này, mà thằng này thì bằng con này, cuối cùng hai con đó cũng bằng nhau. Hiểu không? Có rối não không? Đó. Như vậy nó bắt cầu với nhau á. Giống như cái này bằng cái này cũng bằng cái này thì hai cái này bằng nhau thì hai cái này cũng bằng nhau. Rồi như vậy là mình suy ra được là E1 bằng E2. Cái gì? Vì A suy ra gì đấy? EG là phân giác của góc CEB. Suy ra EG là phân giác của Ủa sao nó học bên đó mà giống bên này nè. CEB. Đây là điều phải chứng minh. Hấp dẫn không tụi con? Bây giờ nếu như chứng minh ở trên thì mình chứng minh sao? Mình đụng xét hai cái tam giác này. Vừa hôm qua thầy nói rồi đó. Chứng minh ở trên thì mình sẽ chứng minh là cái góc này nó bằng góc này nè. Hôm qua thầy đã nói rồi mà, thầy chứng minh góc này bằng góc này mà. Phải không? Đúng không con? Còn chứng minh góc này bằng góc này, mà góc này thì bằng góc này nè, đồng vị nè, rồi góc này và góc này so ra trong nè. Mà hai góc này bằng nhau thì suy ra hai góc này bằng nhau. Hôm qua thầy biểu chứng minh trên, giờ thầy chứng minh ở dưới cho nó hấp dẫn. Cho nó nhiều cách, cho nó đa dạng nữa nhé. Thấy không? Ngày hôm qua thì nói cách mà ngày nay nói cách khác. Đó nó là hấp dẫn. Nhưng mà không có hấp dẫn con. Rồi, đúng chết. Thì nói bài này hay hấp dẫn em mới bắt đầu. Thế có điều vậy không? Rồi cái bài cuối thì thấy Vi làm được nhưng mà thấy cũng giống như rắn cục đầu, thấy nó đứt đoạn, đứt đầu, đứt đuôi gì đó. Chưa có rõ lắm. Chưa được rõ mấy. Ngày hôm qua thầy nói vậy mà tụi con không rõ mấy, là không rõ à. Chỉ có con Châu làm bài cuối rồi đã đỡ chút. Giờ thầy phải sửa lại cái bài cuối cùng cho tụi con. Bài cuối cùng cũng rất là hấp dẫn á, hay á. Hơi bị ngoài thôi. Cái một em bài mà không hấp dẫn thế nào. Ý thì là hấp dẫn là
Nó liên quan đến cái bài học mình rất là nhiều. Nó dọn nhìn xấu rồi. Cái nó hồi giống không? Cái gì lão để nó màu đen nó có này Thì đi quay mà mấy bạn chị chúng mày cắt ra được mà. Nhưng mà đừng uống chuyện mà con kia này cái để khi nó bạn 100.000 Tụi con phải vậy tụi con. Nghe cái hình ngó hình nó phải vậy không? Nó cao 60 bên 61 đáy lớn 92. Bây giờ mình có nè, theo định lý Pythagore ta có nè. Xét tam giác. Theo định lý Pythagore nha, Pythagore này ta có gì đây? Theo định lý Pythagore ta có là AE bình phương cộng DE bình phương sẽ bằng AD bình phương. Thế số vào ta có 60 bình phương cộng cho DE bình phương bằng 61 bình phương. Suy ra DE sẽ bằng căn của 61 bình phương trừ 60 bình phương. Ra số mấy con? Căn luôn á. Ra 11. Đó, rồi xong rồi. Thì mình suy ra AB sẽ bằng gì đây? AB sẽ bằng DC trừ 2 lần DE. Đó. DC là bằng 92. 92 trừ 22 là phải bằng 70. Có đứa nào ra 70 cm không? Rồi, thấy chưa? Anh Châu ra được mấy? Đúng không? Đó, như vậy là đó, nó làm đúng đó. Tụi con thấy cái bài toán có dài không? Có mấy dòng mấy chữ Lượng thấy dài hả Lượng? Đâu rồi Nghi á, Nghi nó thấy dài không Nghi? Mà sao con Châu nó làm như cả trang giấy luôn, thầy đọc nó rất mỏi không mắt luôn. Nhưng mà có đang chuyện thế mà. Ri có hiểu không Ri? Mà sao từ nhà không làm được bài nào hết? Em không biết nghe làm sai. Rồi, chúng ta cái khúc mà 61 với lại cho 12 em cũng nhập. Em không có cái căn bậc kết hợp. Quên định lý Pythagore hả? Em có thêm cái căn bậc vào. Như vậy là cái đề của mình là chừng đó đó. Trong một cái bảng là hết rồi. Bây giờ mình học tiếp bài pháp mới hình bình hành. Hình bình hành là như thế này gọi là hình bình hành nè. Hình bình hành là hình mà có hai cái cặp cạnh song song người ta gọi là hình bình hành. Vậy cái hình bình hành nó sẽ như thế này. Như vậy hình bình hành là hình mà có gì? Vậy hỏi nhiều đi. Chứ trong đầu mày là gì hả? Trong đầu là não. Trong đầu mày là gì? Con heo, mèo đen, con chim, con nít đen. Câu là cái câu này. Hình bình hành là vậy nha. Xong cái hình bình hành đó. Bây giờ tính chất của hình bình hành. Đó, bây giờ tính chất nè. Bây giờ có hai cạnh đối bằng nhau là đúng rồi đó. Hai góc đối bằng nhau. Đúng rồi. Hai đường chéo, hai đường chéo rồi. Hai đường chéo cắt nhau. Rồi bây giờ thầy mới giải thích nè. Bây giờ mới giải thích đã chứ. Bây giờ giải thích là
còn hay Tính chất một coi nha, tính chất một là có góc đối bằng nhau nè, tính chất một. Rồi ví dụ như tại sao là A bằng B, rồi là tại sao A bằng C, tại sao D bằng B mà A bằng C, thì mình phải quay qua đây. Cái này cũng toàn là từ cái tam giác mà xa hết trơn á. Bây giờ mình thấy hai cái đường này song song thì mình thấy cái C1 này có bằng A1 không? Có. Lý do gì? Lý do tại vì hai chữ tương ứng. Ừ? So lên trong. So lên trong. Rồi A2 này có bằng C2 này không? Có. Cũng là so lên trong, thấy không con? Như vậy hai cái tam giác này nó sẽ bằng nhau. Thấy nó bằng nhau không? Hai tam giác bằng nhau không? Góc cạnh góc nè, cách cạnh chung nữa thấy không? Thầy làm nhanh đi chứ, hai tam giác bằng nhau không? Thấy hai tam giác bên này với tam giác bằng nhau không? Có góc này bằng góc này so lên trong bởi vì hai cái đường này song song. Góc này bằng góc này so lên trong bởi vì hai cái đường này song song. Khi mà hai tam giác bằng nhau thì phải mình có cái D đi bằng B không? Rồi mình lại xét cái tăng, mình lại cắt ngang qua đây, mình lại xét hai tam giác nữa thì, nhưng mà nó dài quá, nó mệt quá cho nên họ đưa ra tính chất này luôn. Lý do đâu là do tam giác bằng nhau á. Rồi hai tam giác bằng nhau thì mình có phải suy ra cạnh AB bằng cạnh DC này không? Như vậy ta có hai cặp đôi cạnh đối bằng nhau nữa. Rồi AD. Thấy chưa, hấp dẫn chưa? Đó, mình suy luận dần dần ra thôi. Rồi còn cái gì nữa? Các cạnh đối bằng nhau nè, các cạnh đối bằng nhau nè, các cái góc đối bằng nhau nè. AB song song với AB song song CD thì đây này có rồi. Ba tính chất, còn một tính chất. cái là Con này có coi bài trước nè. Tính chất này rất là quan trọng nha tụi con, nhìn đây bên kia nè, nghi. Tính chất này rất quan trọng này, đây nè, chỗ đây nè. Tính chất là tính chất IA, IDA bằng IC. Đúng rồi. Một nè, hai nè, ba nè, bốn nè. Tính chất 2 và tính chất 3 này mình gộp lại là ra tính chất thứ 5 này, tức là AB vừa song song vừa bằng nhau vừa bằng với CD. Bây giờ anh nào giải thích là tại sao là IA bằng IC rồi IB bằng ID? Anh Ri giải thích được không? Rồi không. Anh Tuấn Anh giải thích được không? Giải thích sao? Rồi bây giờ đứa nào giải thích, Nghi giải thích được không? Rồi không được, Lượng giải thích tay coi. Tại sao IA bằng IC, IB bằng ID? Không có lý. Bây giờ thầy tập trung ra đây, thầy nói nha, nói nè. Tập trung luôn này nè. Tại vì nó là trung điểm của đường. Sao biết trung điểm? Tại vì nó ở giữa là trung điểm của đường. Sao biết nó ở giữa? Vì hai cái thằng là chéo nhau á. Sao mình biết ở giữa được chứ? Em biết được. Rồi. Thì người ta phải chứng minh mà mình nói ở giữa thì xong rồi. Em biết trung điểm thì em nói trung điểm thôi. Rồi, bây giờ đây nè. Chứ trung điểm không có cái này. Thì không biết thì nhìn đây, tập trung nè. Mình xét hai cái tam giác này nè. Là nó bằng nhau thì hai cái đoạn nó sẽ bằng nhau, được không? Hai tam giác bằng nhau thì suy ra cái đoạn này sẽ bằng đoạn này và đoạn này sẽ bằng đoạn này. Và cơ bản là hai cái tam giác nó bằng nhau, tại sao nó bằng nhau? Dựa theo cái tính chất là AB bằng CD rồi nè, là một em rồi nè. Rồi, một em được chưa? Thứ hai là cái góc này có bằng góc này không? Đúng không? Là góc so lên trong. Bởi vì cái đây cũng song song đây rồi, là cho đây rồi. Rồi góc đây cũng bằng góc đây. Như vậy hai tam giác này bằng nhau chưa? Theo tính chất gì? Theo tính chất gì mấy đứa nói lên nè. Cạnh. Rồi cạnh. Cạnh góc cạnh chứ. Rồi cạnh góc cạnh, Châu nói thử theo tính chất gì? Ri nói Vi nói gì? Góc cạnh góc với cạnh như đây, góc nè, cạnh góc nè.
Thì hai tam giác bằng nhau thì suy ra cái tính chất này thôi, gì đâu, suy ra y bằng y c. Thôi. Như vậy toàn bộ tính chất nó là do tam giác bằng nhau hết. Thôi bây giờ thầy gom lại nha. Hình bình hành là hình có nè, AB song song với DC, rồi AD song song với BC, rồi AB bằng DC, rồi AD bằng BC. Nói chung nó đối để bằng nhau nè, vừa song song vừa bằng nhau nè, rồi hai góc đối để bằng nhau nè, hai góc đối bằng nhau. Còn một tính chất ở ngoài lề là tính chất gì nữa, đứa nào phát hiện ra nha coi. Tính chất ngoài lề nữa, họ không ghi trong này nhưng mà nó có một tính chất nữa. Hai bạn bên song song hả? Tính chất gì chỗ này nè, với góc này nè. Hai tính chất đó là hai góc đó là cộng lại 180 độ giống như hình thang á. Được chưa? Thì cái góc này cộng ở đây bằng 180 độ nhưng mà ở trong này nó không có, trong sách nó không có, đây thêm bao nhiêu. Tại vì cái này mình học trong hình thang là có rồi. Mình học thêm nữa đúng không? Mình có thêm thì mình cứ thêm vô, trong sách nó không có mình cứ thêm vô tới hồi mình làm bài để mình làm chứ. Tại vì hai cạnh ở trong thì hai góc đây cộng lại là 180 độ. Tương tự góc này cộng góc này cũng vậy, cũng 180 độ luôn. Đó, bài học của mình chừng đó là xong bài hình bình hành rồi đó. Bây giờ thầy nói lại chưa? Trên lớp thì có 45 phút rồi. Bây giờ còn một tính chất gì nữa, đứa nào nói này nghe nữa nè. Còn một tính chất nào nữa? Tính chất về góc nữa. Nó không có trong bài này nhưng mà tính chất gì? Đúng đó, có đó nữa, vô nào AB A nè. Mình học vậy mình mới học chứ, mình học giống trong sách tao nằm gì, học thêm vô chứ. Bởi vì sao có tính chất này nó cũng là một tứ giác thì còn tổng 4 góc cũng bằng 360 độ. Đây nè, đó, hình bình hành chữ nhật đây. Đúng rồi, Nó cũng là hình bình hành, trường hợp đó là nó vuông thôi. Còn nếu mình đẩy nghiêng qua đây thì là hình bình hành đó. Mà hình thôi cũng là hình bình hành luôn. Đúng rồi. Nói chung nó con nó bằng nhau. Đúng rồi. Cho nên cái ông hình bình hành đây là ông rất là lớn nè, ông cha người ta hết đó. Hình thôi cũng là hình bình hành, khi nào là hình bình hành? Số nguyên mà số phương rồi Đó, khi này nó là hình bình hành. Đó. Khi mà cái bốn cạnh này nó bằng nhau thì nó là hình thôi. Đấy, được không? Đó. Hình chữ nhật là hình bình hành có một góc vuông. Hình chữ nhật là hình bình hành có một góc vuông. Mà hình vuông là hình chữ nhật. Nghe thầy nói nè. Hình chữ nhật là hình bình hành có một góc vuông. Hình vuông là hình chữ nhật mà có hai cạnh kề bằng nhau. Rồi gì nữa? Hình thôi là hình bình hành mà có hai cạnh kề bằng nhau. Nhớ nghe. Hình thôi này cũng là hình bình hành mà có hai cạnh kề bằng nhau. Rất là nhiều đó nghe, thì không phải giỡn đâu. Như vậy cái ông hình bình hành đây là ông là cha ta này, ông cũng là tứ giác luôn nè. Thấy không? Ông cũng là tứ giác nè, mà ông cũng là hình thang nè. Hình thang mới có tính chất này chứ. Rồi đến đây nghỉ chút đã. Tại vì thầy giảng rộng quá đi tụi con chịu không nổi đi. Nghỉ lao chút đấy. Cần có thêm nè. Xong một câu rồi nào, qua câu thứ hai cần thêm điều kiện gì? Anh ta nghi nói thầy nghe coi. E F H G G H á, có E G E H bằng G F rồi, bây giờ thêm điều kiện gì nữa? Điều kiện nhiều. Thêm điều kiện là E F bằng G H. Hoặc là gì nữa? Hoặc cái gì? Cái gì con? Không đúng. EH bằng G. EH bằng GF rồi. Thì có đó là một trường hợp, nếu bây giờ không có dùng cái đó thì dùng cái nào đó. Không, cái này họ không cần cho họ một góc. Đó, thêm cái EH song song với GH. Hiểu không?
nó vừa song song này vừa bằng nhau này thì đó nó đường này hình thành nè, hoặc là nó có một cặp bằng nhau rồi, bây giờ mình thêm một cặp bằng nhau nữa. Đâu rồi? Bằng nhau này thêm mấy bằng nhau nữa. Tụi con hiểu không? Có một cặp bằng nhau rồi nè, thêm một cặp bằng nhau nữa. Hoặc là chính một cặp này vừa bằng nhau vừa song song. Nó vừa bằng nhau rồi thì giờ mình theo nó song song nữa. Hiểu không? Đây là hai trường hợp riêng nha. Một là cái này mà hai là cái này là nó sẽ hình thành. Hiểu không tụi con? Rồi, hiểu rồi nè. Bây giờ qua câu C, đứa nào nói cái gì cho đúng rồi, C đứa nào nói cho đúng rồi. Thêm cái gì nữa? Thêm cái gì? À, bây giờ anh nào có câu trả lời khác không? Thì trung điểm là con Châu nói rồi đó. Trung điểm với lại cái bằng nó là giống nhau đó, hiểu không? OB bằng OM. Thì con Châu nói rồi. Như vậy mình còn đáp án nào không? OB bằng MN có liên quan gì đâu. Đây chỉ có một trường hợp duy nhất thôi, là OB bằng OM là giao nhau tại trung điểm mẫu đường. Hiểu không con? Vi tưởng đâu bằng MN chứ đúng không? Mà thật ra không phải. Không phải. Anh Lượng có học hành không đó đó? Hả? Cái thầy hỏi mà im re nãy giờ không trả lời vậy anh Lượng là anh Tuấn Anh nè. Anh Vi nữa, anh gì? Không phải anh gì đó, anh Nghi với lộn. Rồi. Câu D mình cần thêm điều kiện gì nữa Tuấn Anh? Câu D mình cần thêm gì nữa? Để nó trở thành hình bình hành. Mình có góc không, thầy hỏi Tuấn Anh rồi. Mình có x bằng u rồi, thêm điều kiện gì nữa để trở thành hình bình hành Tuấn Anh? Không trả lời được, phải không? Rồi qua anh Lượng nói này nè. Trả lời. Phải cho phép trong vòng mấy giây thôi chứ không được nhiều đâu. Nãy giờ không lo suy nghĩ đi. Không được luôn đúng không? Rồi không được luôn. Không được luôn. Ủa cái số 1 nãy thầy này ghi đây mất nè. Ở anh Nghi nói thầy ra câu D thêm cái gì nữa? Góc V bằng góc T. Lý do? Bằng góc đối bằng nhau. Có biết rồi không, anh thầy đang hỏi nó. Lý do? So đây không? Bây giờ nhìn đây kỹ này. Lý do là do cái điều tính chất một này. Các bài số 2 tụi con làm thử với bắt thầy làm biết đi. Thử làm thử coi nè. Mấy anh làm đi đưa thầy coi nha. Tuấn Anh với Nghi với Lượng. Gần hết giờ rồi đó. Thôi chắc có lẽ mấy bài này tụi con làm không nổi rồi, bây giờ thầy hướng dẫn đi. Không, thầy hướng dẫn lên rồi bữa sau về nhà làm rồi mai thầy xem. Nếu hết thời gian rồi. Bài số 2 thì họ có vẽ hình rồi. Nãy anh kia lật cái tờ giấy ra xem, lật tờ giấy ra xem. Lật tờ giấy ra con, bài số 2. Câu số 2A người ta nói làm gì Nghi? Câu 2A người ta nói gì con? Tuấn Anh nói lại coi. Câu 2A người ta làm gì? Làm gì?
Không hơn. Đọc em ơi. Em cho lại Thôi anh Lượng nói đi. này là chứng minh đối nhé AHCK là hình thực hành. Anh nghi nghe nó nói nghe. Nghe nó nói lại nha, đọc lại đi. Dạ đây là chứng minh đối nhé AHCK là hình thực hành. Mà sao con đọc là tam giác? Thầy nghe con đọc chữ tam giác con có nói nó đọc lại đó. Ừ. Bây giờ chứng minh hình thành chứng minh sao ta có AH song song với CK chưa? Vì sao? Vì là đấy. Rồi nó cùng vuông góc DB. Bây giờ ta mới chứng minh AH bằng CK nữa là nó sẽ ra hình thành. Và ta phải xét hai tam giác ADH và tam giác BKC nữa. Là hai tam giác nó bằng nhau rồi nó ra hình thành, được chưa? Hiểu không Vi? Rồi hiểu nữa nha, thầy nói sơ thôi nha. Chứ không phải thầy nói từng chữ đâu đó. Gọi Y là trung điểm của HK. Chứng minh IB bằng ID. Rồi và đây là tụi con đứng điện rồi. Bây giờ mình chỉ cần chứng minh là ủa câu này dễ mà. Câu B dễ đó. Được chưa? Câu B dễ. Ok là vậy là cái chuyện của em đi làm nhưng mà cái chứng minh là đi về em đừng tin được luôn. Thì mình có DH bằng KB rồi. Và họ cho IH bằng IK nữa thì mình cộng lại thì ra là ID bằng ID thôi. Nói lại nè, DH bằng KB do hai tam giác bằng nhau. Rồi IH bằng IK là giả thuyết. Cộng lại thì nó sẽ thành ra là ID sẽ bằng IB. Hiểu không Châu? Đấy, hai lùm bùng lỗ tai rồi. Trời ơi, nó hết vô rồi. Thôi bây giờ thầy ra điều kiện là về nhà làm hai bài này, nếu không biết lên hỏi ông Google. Giờ coi như là cái đầu nó nhiều quá rồi vô không nổi, giống như cái máy tính nó bị cái máy tính nó bị cái gì cái chạy sờ quăng là gì rồi. Giống như máy tính em đang chơi tự nhiên nghe bắt cười sống tắt. Nó bị lắc rồi, bây giờ cái máy tính này nó bị lắc hết rồi. Cho nên là về nhà tự làm chứ giờ thầy nói nó cũng không lọc vô trong đầu nữa. Nó bị đơ rồi. Bộ nhớ bị đơ rồi. Mà nó rất gì á. Đang quy trong chợ kêu không được tới chợ đang đi đến Rồi tới đây bài học đã hết rồi. Xin chào tạm biệt tất cả các bạn và các em học sinh. ta cần tới lúc tao mở lại. Bye bye.